Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ quay lại một cái khung cảnh chiến đấu giữa hai liên minh 4G và POW ở trên cấp độ 4. Trong đó thì cái camera của mình sẽ chủ yếu tập trung vào hai đơn vị bộ binh của thành viên là Vua Hùng số 18. Ok, tại sao lại chỉ tập trung vào hai cái đơn vị này là bởi vì chúng ta đang có một số sự thay đổi rất lớn về meta trong tương lai gần sắp tới. Cụ thể là nếu như bạn nào đã theo dõi về cái channel của mình thì đều biết được ở bản 8.2 đơn vị bộ binh sẽ được một số các búp rất lớn, ví dụ như là tăng khả năng hỗ trợ đồng đội ở trên chiến trường hoặc là tăng độ cứng cáp nhiều hơn ở trên chiến trường. Đồng thời là chúng ta cũng sẽ có thêm các sĩ quan mới dành cho bộ binh. Đây là một trong số những cái binh chủng mà được gọi là đã bị bỏ rơi rất lâu rồi ở trong trò chơi game này. Khi mà tất cả các đơn vị khác chúng ta đều có các sĩ quan, đều có các ngoại trang rất đẹp dành cho bản thân các đơn vị đó. Nhưng đến bộ binh thì hiện tại vẫn chưa có gì. Thì 8.2 sắp tới nó sẽ thay đổi khá là nhiều và có lẽ là đây là một thay đổi tích cực dành cho tất cả những người chơi mà chúng ta đã cố gắng đầu tư vào bộ binh từ trước đó. Ok, thế thì mình có quan sát trong thời gian gần đây thì mặc dù là có thể chưa nhận được các thông tin về thay đổi tích cực đó, nhưng số lượng người chơi bộ binh cũng đã lớn hơn rất nhiều và số lượng các đơn vị bộ binh xuất hiện ở trên chiến trường cũng rất là nhiều. Lý do tại sao? Có một cái điều rất đơn giản liên quan đến việc khắc chế các đơn vị ở trong quân đội. Như các bạn thấy là trong thời gian gần đây chúng ta thấy đơn vị trực thăng thể hiện cái vai trò và cái ưu thế rất lớn ở trên chiến trường. Bằng chứng là hầu hết tất cả các chiến trường chúng ta đều thấy xuất hiện các đơn vị trực thăng như là đơn vị chiến đấu chủ lực rồi, chứ không phải là đơn vị MBT giống như trò chơi game gọi tên cho nó. Đó. Thế thì tại sao trực thăng nó lại thể hiện được vai trò tốt đến như vậy? Cái chính là nó là đơn vị khắc chế các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Cho nên là bây giờ chúng ta sẽ thấy rằng là trực thăng được chơi rất nhiều và xe tăng chiến đấu chủ lực thì lại không có. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại một chút là đơn vị nào sẽ là đơn vị có thể khắc chế được trực thăng. Trước đây thì chúng ta có những cái đơn vị về xe tăng hạng nhẹ. Tuy nhiên là với nhược điểm là các đơn vị xe tăng hạng nhẹ thì độ bền của nó khá là thấp. Nó chỉ có thể sở hữu được cái tốc độ chạy rất cao thôi, nhưng độ bền thì rất thấp. Cho nên là cái tỷ lệ sinh tồn của nó ở trong chiến trường khá là đuối. Và cái tỷ lệ đối đầu của xe tăng hạng nhẹ đối với các đơn vị khác nó cũng không thể hiện sự rõ rệt. Thế nên là dần dần là người chơi người ta sẽ có xu hướng tìm đến những cái đơn vị có sức sống cao hơn mà vẫn có thể khắc chế được đơn vị trực thăng. Nhìn qua nhìn lại thì chúng ta sẽ thấy rằng là chỉ còn có mỗi bộ binh thôi. Và bộ binh lúc đó là một cái đơn vị duy nhất mà nổi lên là ứng cử viên tiềm năng để có thể counter lại cái lối chơi sử dụng trực thăng làm đơn vị chiến đấu chủ lực ở trên chiến trường. Tại sao lại như vậy? Là bởi vì bộ binh nó sở hữu một cái lượng kháng sát thương rất lớn, tức là cái độ bền, cái độ cứng của nó rất cao khi nó ở trạng thái low cost. Điển hình nhất ở trong ví dụ trong màn hình anh em đang được nhìn thấy ở cái khung cảnh này, 3 đơn vị bộ binh, trong đó có 2 đơn vị của anh chàng Vua Hùng 18. Mặc dù còn có rất ít độ bền thôi nhưng mà nó vẫn rất cứng. Nó cứng đến nỗi khiến cho các đơn vị heli của liên minh POW kia cảm thấy chán nản và có thể bỏ qua cái đơn vị bộ binh này và tìm kiếm các con mồi khác. Đó, thì thông qua đó thì đơn vị bộ binh có thể gây ra nhiều sát thương hơn cho các đơn vị trực thăng trong một khoảng thời gian dài. Đó chỉ là một trong số những cái ưu điểm của bộ binh thôi. Cái ưu điểm thứ hai là khả năng phục hồi của đơn vị bộ binh rất lớn. Phục hồi có nghĩa rằng là trong cùng một khoảng thời gian chết như nhau thì đơn vị bộ binh được huấn luyện lại cảm giác nhanh hơn so với các đơn vị khác. Đó. Nhá. Cái tốc độ mua lại của bộ binh ấy nó nhanh hơn so với mua lại đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc là SH hoặc là trực thăng. Nó khiến cho là chúng ta có thể hồi phục lại đơn vị bộ binh nó rất là nhanh.
Đặc biệt là nếu như đơn vị bộ binh này được đi kèm theo một nhóm 3 đến 4 hoặc là 5 đơn vị bộ binh thì nó thực sự là rất là khó chịu, và cái lối đánh của bộ binh nó cực kỳ khó chịu. Bởi vì bản thân cái lô cốt như anh em đang được nhìn thấy đây nó đã rất là cứng rồi. Khi đối đầu với đơn vị bộ binh thì hầu như là anh em chúng ta sẽ chơi phương án là bỏ chạy hoặc là sử dụng các biện pháp thay thế, ví dụ như là dàn phóng tên lửa hoặc là đơn vị pháo lựu. Ok. Đó, thì trong cái hình anh em đang được nhìn thấy ở đây, một cái đơn vị bộ binh có số lượng máu còn rất ít nhưng trực thăng của Pâu cảm thấy e ngại và bỏ chạy. Đó chính là cái lợi điểm của đơn vị bộ binh. Ok, thì đây là đơn vị bộ binh của phiên bản 8.1 và chúng ta sẽ được nhìn thấy đơn vị bộ binh của phiên bản 8.2 nó còn làm được rất nhiều hơn thế. Nó làm được rất nhiều thứ, ví dụ như là cover cho đồng đội, như là tăng kháng cho đồng đội khi đứng gần bong ke của bộ binh, tăng hỏa lực cho đồng đội khi đứng gần bong ke của bộ binh. Ok, hoặc là đơn vị bộ binh có thể tung ra nhiều đợt bom khói hơn so với cái phiên bản 8.1 trở về trước. Cái bom khói nó lại là có tác dụng là khiến cho đơn vị quân đội của kẻ thù không thể tấn công vào được mục tiêu của chúng ta. Đó. Với vai trò là nó là như vậy cho nên là nó có khả năng là hỗ trợ được đồng đội rất là nhiều. Thế nên là mình dự đoán là trong tương lai gần sắp tới là đơn vị bộ binh sẽ là một trong số những đơn vị mà nhận được rất nhiều cái sự đầu tư và quan tâm của những người chơi. Tuy nhiên là với những người chơi ở các máy chủ mới thì chúng ta còn có điều kiện và cơ hội để nâng cấp cái cây công nghệ của bộ binh. Chứ còn những người chơi ở các máy chủ cũ như mình ở S12 thì khả năng chuyển bài sang bộ binh là hơi khó, là bởi vì là mình đang đầu tư vào nhánh xe tăng hoặc là nhánh pháo hết cả rồi. Ok, thì một cái trải nghiệm liên quan bộ binh là mình cũng sẽ không được giống như các bạn ở các máy chủ mới như bây giờ chúng ta đang có cơ hội chuyển bài sang bộ binh rất là nhiều. Nhớ cách. Thì tổng kết lại cái cảm nhận của mình là gì? Bộ binh nó có sự cứng cáp ở trên chiến trường, cứng rất lớn, có sở hữu tốc độ chạy, sở hữu tốc độ di chuyển rất cao, sở hữu sự linh động rất lớn, và sau này nó sẽ có khả năng hỗ trợ đồng đội, hỗ trợ quân đội của chúng ta và khắc chế các cái đội hình heli của đối phương rất là lớn, đồng thời khắc chế các đội hình liên quan đến cơ giới của đối phương rất cao. Ok. Rồi, có lẽ là video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip khác liên quan đến bộ binh chiến đấu ở trên chiến trường. Thì cuối video clip này mình sẽ để lại cái chiến báo của bạn Vua Hùng số 18 này để chúng ta sẽ xem tiềm năng của đơn vị này nó như thế nào nhé. Và hãy cùng chờ xem ở bản 8.2 nó sẽ thể hiện vai trò như thế nào. Rồi, goodbye.